Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm một dụng cụ nâng đỡ sắt cho máy cắt. Rất đơn giản và tiện dụng. Và bây giờ mời các bạn theo dõi.
Và như vậy một dụng cụ nâng đỡ sắt đã xong. Các bạn nhớ đăng ký kênh và chia sẻ cho mình với nha. Xin chào tạm biệt các bạn. Chúc các bạn thành công.